lấy được vàng của mẹ chưa? Có lấy được đâu. Đấy, hôm qua lúc con lên đấy thấy mẹ ở đấy xong rồi con về mẹ chờ ở đấy cả ngày không lấy được tiền. Cháu bảo còn cứ để cho mẹ ngồi ở ngoài kia cả ngày chờ, không hỏi cái gì, ăn xong cả nhà đi ngủ hết, để mẹ ngồi ngoài kia mưa ướt hết. Xong đến chiều vào hỏi thì cậu bảo cứ chửi mẹ thế nọ thế kia. Bố từ hôm qua đến giờ mẹ gọi còn chẳng nghe máy, xong rồi cứ đi đâu ấy, tiền bây giờ đi làm cái gì được giả cho mẹ bằng đấy tiền. Mẹ càng nghĩ càng thấy nó đau khổ. Cái lỗi này cũng là do nhà mình mà ra thôi, nên là cũng không trách được anh Bảo cả. Nhưng mà mẹ ơi, bây giờ anh Bảo mà tìm được số tiền đấy trả cho mình, đấy anh Bảo lại kiện cả nhà mình, lúc đấy không biết gia đình mình như nào mẹ. Hay là kệ đi mẹ. Không, mẹ phải đòi bằng cách nào mẹ cũng phải đòi, kể cả ra công an gặp pháp luật mẹ cũng phải chấp nhận.
cháu. Cháu ơi, cháu đi lấy đường nhân trình nhiều nè. Bà cũng xuống nè, mình đây trên cháu này. Nhân trình khô lắm. Phơi khô uống nước. Cháu đi lấy được nhiều cái này, mà phơi khô nó nước uống tốt lắm, cái cháu nó mát ra nó thẳng. Uống rồi hết thì cháu nên đi bán một phần đi. Để uống cũng không hết rồi nè, nhiều quá. Mùa này là mùa thu hoạch nhân trần rồi đấy cháu ạ. Không có được nơi nó có thôi, có nhiều nơi không có đâu. Đi tìm không có lắm. Thơm lắm cháu ạ. Thơm thì mát đây. Cho con gái. Mẹ lên đây à? Buồn quá.
quá rồi bây giờ còn nó làm gì ấy? Không làm sao? Tiền vàng của mẹ đấy làm gì cũng không được rồi buồn quá. Mẹ vẫn chưa khỏi à? Chưa, cũng đỡ đỡ hơn hôm nọ rồi. Cái con gái cũng chưa khỏi mấy đâu nhỉ, đỡ chưa? Cái bệnh này chả mãi chả thấy khỏi còn đầy bút này. Hết chuyện này đến chuyện nọ dồn vào mẹ con mình. Còn ăn thế này nhá. Con chả đồ ăn. Nó đi nấu cái gì để ăn chứ ăn thế này sao no được. Buổi sáng rồi con làm gì? Mẹ cũng thấy đỡ đỡ rồi, bỏ cái này ra. Cái đường trúng gió phải che kín vào không nó lại lên nhiều. Thế phải buộc kín như thế này mới dám đi ấy. Ở nhà cứ ngồi cũng thấy chán. Còn ở đây con còn chả dám đi làm nhiều ấy. Ở đây hôm qua đi làm có một tí rồi lại thêm mấy cái ở trên này. Cho nó khỏi Cái hẳn này không nó đi, đỡ đỡ đi làm nó cái có gì. cái sẹo ở đây này. Cứ nghỉ ngơi cho nó khỏi hẳn đi con ạ. Mẹ cũng chẳng làm được cái gì đâu. Suốt ngày nghĩ cái nọ cái kia buồn lắm, mẹ không làm được đâu. Kệ. Thế mẹ lấy được vàng của mẹ chưa? Có lấy được đâu. Đấy hôm qua lúc con lên đấy thấy mẹ ở đấy xong rồi con về mẹ chờ ở đấy cả ngày không lấy được tiền. Cháu bảo còn cứ để cho mẹ ngồi ở ngoài kia cả ngày chờ, không hỏi cái gì, ăn xong cả nhà đi ngủ hết, để mẹ ngồi ngoài kia mưa ướt hết. Xong đến chiều vào hỏi thì cậu bảo cứ chửi mẹ thế nọ thế kia, chả thấy lo tiền cho mẹ. Lúc mẹ ngồi chán nên cả nhà ra nói mẹ chả ra làm sao. Lúc gọi bố con đến đón xong rồi còn lôi cả công an về chứ, đuổi mẹ. Thôi mẹ, bây giờ tiền thì bố cũng là bố lấy đi cho thôi. Bây giờ cứ về nhà đi xong rồi bảo bố kiếm tiền để trả cho mẹ đi. Bây giờ cái tiền của anh Bảo kia thì cũng mất rồi, bây giờ mình tìm cũng không thấy. Nhưng mà mẹ tiếc tiền lắm con. Mỗi đêm mẹ ngủ mẹ nhớ đến tiền mẹ không ngủ được. Mẹ nhớ tiền mẹ không sống nổi nữa con. Khi nào mẹ mới kiếm được bằng đấy vàng hả con? Thôi mẹ, Kiểu gì cũng tại bố làm ra để cho bây giờ mẹ khổ như thế. mẹ đừng buồn. Bao nhiêu năm hy sinh ra nước ngoài làm, bây giờ một tay bố phá hết của mẹ. Thôi mẹ, mà để tí nữa con về nhà con bảo bố xong rồi bố đi kiếm để trả cho mẹ nhé. Bố từ hôm qua đến giờ mẹ gọi còn chẳng nghe máy, xong rồi cứ đi đâu ấy. Tiền bây giờ đi làm cái gì được trả cho mẹ bằng đấy tiền. Mẹ càng nghĩ càng thấy nó đau khổ. Chắc mẹ không sống nổi con. Rồi mẹ, bây giờ anh Bảo cũng đi báo công an rồi mà, chắc là công an cũng tìm ra sớm thôi. Bây giờ mẹ cứ đi ra kia xong rồi ngồi đấy chờ người ta thì người ta cũng không tìm được luôn cho mẹ. Thôi mẹ đừng có buồn nữa. Thì cái lỗi này cũng là do nhà mình mà ra thôi, nên là cũng không trách được anh Bảo cả. Nhà mình thì cũng phải tại mẹ con mình đâu. Tất cả là tại bố con hết đó. Thì mọi chuyện cũng là do con ra mà. Con thì cũng bố xoay theo chiều của bố đấy. Bây giờ con mới chót dại theo bố. Bây giờ mọi người nghĩ mẹ con mình cũng xấu giống bố. Thì cũng từ từ để cho anh Bảo tìm ra người lấy đi. Nhưng mà mẹ ơi, bây giờ anh Bảo mà tìm được số tiền đấy trả cho mình, đấy anh Bảo lại kiện cả nhà mình, đấy không biết gia đình mình như nào mẹ. Kệ thôi. Bây giờ mẹ mất bằng đấy rồi. Nếu mà cậu Bảo mà không tha thứ, nếu kiện thì cũng kiện cho bố con đi tù thì mà kệ. Chứ mẹ con cũng thiệt thòi vì bố nhiều quá rồi.
Mẹ không thể bênh bố được nổi nữa. Nhưng mà cái chuyện nó cũng có liên quan đến con ấy. Nên là mẹ xem nào không không cần phải lấy tiền của anh Bảo về nữa. Xong rồi chờ bố đi kiếm tiền thì trả cho mẹ cũng được. Không, con kiếm tiền rồi con lấy bố gom rồi trả cho mẹ cũng được. Con thì bây giờ con ở như thế thì có thời gian đâu mà con đi cả làm kiếm tiền. Bố thì làm được đến đâu thì gái gúi bổ bịch bên ngoài hết, thì khi nào mới có. Tiền của mẹ để trong nhà bố còn lấy được, cái bên ngoài tiền bố cầm trong tay bố lại chơi bời hết. Chả bao giờ có giờ cho mẹ đâu. Không, để con kiếm trả cũng được mẹ. Bây giờ mẹ mà đi lấy tiền của anh Bảo vì anh Bảo kiện cả con nữa. Là mẹ cũng đừng có đi sang nhà anh Bảo kia ngồi đấy chờ nữa. Lúc đấy người ta có tự tìm ra xong rồi kiếm tiền để trả cho mẹ. Không được đâu con ạ. Con phải nghĩ là 4 chỉ vàng của mẹ này cũng không phải dễ dàng gì mà mẹ kiếm được. Gần 100 triệu của mẹ đấy chứ, bây giờ mẹ không đi nước ngoài nữa, ở nhà thì mẹ lấy tiền đâu ra. Có mỗi bằng đấy để mẹ tích cóp, thì tuổi già không mà bố lấy đi như thế thì mẹ không đành lòng bỏ qua đâu. Mẹ vẫn phải hỏi tiền của cháu Bảo, khi nào cháu Bảo già thì mẹ mới yên thân được. Không có như thế này mẹ tiếc, mẹ không thể sống nổi. Nói bố thì bố cứ khất tuần sau, tháng sau. Rồi lúc có tiền thì bố lại chơi bời lại hết. Hay là kệ đi mẹ. Không, mẹ phải đòi bằng cách nào mẹ cũng phải đòi. Kể cả ra công an gặp pháp luật mẹ cũng phải chấp nhận. Mẹ phải cố làm bằng được, kéo lại được cái số vàng, số tiền của mẹ. Trong chuyện này thì mẹ có lỗi gì đâu. Từ lúc mẹ đi nước ngoài về đến bây giờ mẹ chỉ biết cúi đầu mọi người ấy. Mẹ có làm gì căng hay làm gì khổ cho ai đâu. Chuyện gì mẹ cũng cúi đầu với mọi người. Mẹ không hề làm gì sai với ai cả. Bây giờ tự dưng mà vì người khác mà mẹ mất bao nhiêu tiền như thế, bảo mẹ bỏ qua sao được. Bây giờ cái số tiền của mẹ mất rồi, bây giờ làm thế nào được mẹ? Thì mẹ cứ phải đến nhà cháu Bảo mẹ chờ thôi. Thì bây giờ cũng mất rồi, mẹ cứ ra đấy ngồi chờ thì anh Bảo cũng không làm được cái gì. Bây giờ tiền cũng mất rồi. Anh Bảo cũng phải có thời gian để đi tìm xem ai lấy chứ. Mẹ cứ ra đấy ngồi xong rồi anh Bảo cũng có tìm được ra luôn đâu. Nhưng mà mẹ phải ở đấy, chờ ở đấy thì cháu Bảo nó mới sốt ruột, nó mới chịu đi tìm. Chứ mình ở nhà như thế im im này, có khi cháu Bảo lại cũng bỏ qua luôn, thì lúc đấy mẹ lấy tiền đâu ra. Có ai trách nhiệm trả cho mẹ nữa đâu. Thì bây giờ anh Bảo mất số tiền lớn như thế thì anh chắc cũng phải tìm chứ. Sao mà ở yên được. Mà anh cũng báo công an rồi mà. Lúc đấy công an khắc tìm thấy cho mẹ. Mẹ không phải lo đâu. Bây giờ mẹ cứ đi về nhà kia chờ xem. Lúc đấy anh Bảo tìm thấy tiền thì anh khắc gọi mẹ đi lấy. Công an thì cũng cháu Bảo cũng gọi công an về làm đấy, lấy bằng chứng đấy, nhưng mà đến bây giờ cũng không thấy nói gì đâu. 3-4 ngày rồi thấy im im như thế thì người ta có can thiệp vào làm gì đâu. Bây giờ mà mẹ không làm căng người ta còn bỏ qua luôn đấy, họ không làm cái gì đến lúc mẹ mất không. Mẹ tiếc lắm. Càng nghĩ càng thấy hận bố con. Chuyện gì cũng làm được, chuyện gì cũng làm được cho mẹ con mình khổ. Chứ hôm qua bố đưa mẹ về xong bố không ở nhà nào? Có ở nhà đâu, lại bỏ đi bán trâu ở đâu ấy, có ở nhà đâu. Thế mẹ không được hỏi bố xem là hay là bố lấy tiền đi cho anh Bảo xong rồi bố tiếc quá bố lại đi trộm về? Mẹ không được hỏi đâu, nhưng mà cháu Bảo cũng nghi rồi đấy con ạ. Hôm qua mẹ ngồi ở đấy một ngày, cháu Bảo cũng luôn nhắc mồm bảo là nghi bố con lại quay lại lấy ấy. Thuê người đi phá két của cháu Bảo xong rồi lấy tiền đấy, nghi ngờ như thế. Nhưng mà lúc bố đến đón mẹ thì cháu Bảo cũng nói thẳng có công an đấy, cháu Bảo hỏi thẳng thì bố cứ khăng khăng bảo không có, nhưng mà mẹ cũng không tin đâu.
Nhìn cái kiểu bố sợ hãi là cũng nghi nghi lắm. Nhưng mà bố lấy về thì cái số tiền đấy bây giờ bố chắc là bố cầm ấy. Cầm thì bên ngoài của bố có bổ bịch như thế thì bố cầm đi là bố khác có chỗ bố cho luôn. Chứ không đến lượt mẹ con mình đâu. Nếu mà bố làm như thế thật hay là mẹ đi tìm bố xong rồi hỏi bố xem bố có được lấy không? Có hỏi thì bố chắc cũng không nói đâu. Hôm qua ở đấy có cả cháu bảo có cả công an ở đấy Thì họ lúc đấy thì nói căng như thế mà ông chối như kiểu ông không có tội gì ấy. Thôi lúc để đấy thì cho có mẹ cả lựa công lựa mẹ an ở nói đấy xem. thì chắc là bố không dám nhận ấy. Bây giờ thì mẹ cứ đi xong rồi tìm bố xem, xong giả vờ hỏi bố xem là bố có được lấy không. Chứ bây giờ mình cũng người nhà với nhau mà. Hay là như thế, tại vì đợt trước đấy bố lấy vàng từ chỗ bà ngoại ấy, mẹ cũng hỏi gọi điện hỏi bảo là có được lấy không thì bố con cũng cãi bảo không được, nhưng đến lúc mẹ đến nơi hỏi thì bố lại tự nhận ra là bố lấy rồi. Hay là lúc mẹ đi hỏi hay là ông cũng nói thật. Có khi lại như thế thật đấy mẹ. Nhưng mẹ cái người của bố là cũng nhiều trò lắm cho nên mình cũng không đoán được đâu. Bố thì cũng hay nói dối gian xảo chứ. Có khi là bố lấy, nếu mà bố mà lấy thật á, bây giờ mẹ đi làm như thế lúc đấy nhà mình lại thêm tội ấy. Mà bố lại không nhận chứ. Nhưng mà cái này cũng mẹ con mình suy đoán thôi chứ mà cũng có chắc chắn là bố lấy đâu. Nếu mà bố mà được lấy như thế á thì lúc đấy kể cả mẹ con mình cũng không bao bọc được nữa. Tội thì để cho bố chịu thôi. Bố làm nhiều chuyện quá, mắc một tí lỗi để cho bố chịu, bố cũng phải xứng đáng mà chịu cái tội của bố làm ra thôi, cũng chẳng phải tại mẹ con mình đâu. Nếu mà như thế thật ấy thì số tiền bây giờ bố mà cầm đi, bố mà mang đi cho cái cô kia, hay là mình đi hỏi cô đấy, chắc cô đấy biết đấy mẹ. Cô đấy mẹ còn chẳng mấy khi gặp, cũng không biết nhà cô ở đâu, con có biết không hay là con đi hỏi? Con cũng không biết, nhưng mà nếu mà mình đi tìm thì chắc vẫn thấy thôi. Bố hay ở trên đây mà. Hay là con đi tìm cái cô đấy để bố mẹ vừa lựa gọi cho bố xem nào. Mình phải tìm cách để cho bố về bên cạnh mình thì mới có cơ hội nói chuyện đấy. Nếu cứ để bố đi như thế thì mình muốn nói chuyện gì cũng không có thời gian gặp ông ấy mà nói đâu. Bây giờ là bố không có tiền nữa, mà tự nhiên bố có tiền đem đi cho cái cô đấy thì đi hỏi cô đấy, chắc cô đấy biết. Như thế thật đấy. Thì hai lúc nào con rảnh con đi hỏi cái cô đấy hộ mẹ nhé. Để hôm nào con đi hỏi xem có phải cô ấy được lấy tiền không. Mà bây giờ con ở như thế này, ở nhà thì mẹ buồn như thế, nhiều chuyện như thế, hay con không ở đây nữa, về nhà đi. Con về nhà thì mẹ cũng không ở bà ngoại, mẹ cũng về ở với con cũng được. Thôi mẹ, bây giờ con cứ ở đây thôi. Thì về nhà cũng có làm được cái gì đâu mà. Từ lúc mẹ đi nước ngoài về chứ lúc nào mẹ con cả gia đình, hai mẹ con với cả bố ngồi cùng một mâm cơm ăn bao giờ. Người đi người ở. Đa phần là mẹ lúc nào cũng thui thủi một mình hết. Mà con cũng không biết là tại sao cái gia đình mình nó lại như thế nữa. Từ cái lúc mẹ đi làm về đến giờ mà mình cứ loạn hết cả lên, không có một ngày nào yên hết. Lúc thế này lúc thế kia, mà lúc con ở nhà cũng chẳng thấy bố đi đâu nhé. Từ lúc mẹ về cái là bố khi nào cũng bỏ nhà đi. Thì lúc mẹ đi vắng thì bố ở nhà, bố chả cái gì bố cũng quyết được. Mẹ về xong rồi bố cảm thấy vướng mẹ, xong rồi bố làm chuyện gì cũng đi bên ngoài, bố mới hành sự cái chuyện không đâu bên ngoài ấy. Xong rồi nhiều người bắt gặp thì bây giờ bố mới lộ cái chuyện, nhiều chuyện như thế. Chứ bằng ra là mẹ về thì câu chuyện nó mới lộ. Nếu mà mẹ đi suốt như thế thì việc gì bố làm một mình thì có ai biết đâu. Mà con thấy bố lạ lắm. Từ cái lúc mẹ ở bên kia con đã thấy bố hay đi ra ngoài, xong rồi cũng không hay về nhà đâu.
mẹ về cũng thế, bố lại càng đi lâu hơn. Thì lúc mẹ về xong rồi ông không không được tự do nữa, thì lại đi bên ngoài là tiếp cận với cái bọn kia, gái bố rồi nọ kia nhiều hơn, thì chả có thời gian về với gia đình nữa. Bây giờ thì tiền mang đi hết lần này đến lần nọ, mua vàng mua quà cho gái, thì chuyện đấy cũng bây giờ thì mới lộ ra. Bây giờ mẹ mất vàng nữa cũng thời điểm này, thì tại vì trước kia bố làm cái gì thì không có ai biết ấy, mẹ cũng không ở nhà, con cũng không để ý cho nên là không bắt được. Bây giờ bố sống lạ rồi không, con mới để ý được vài lần, mẹ cũng biết tin từ con đấy. Thế xong bây giờ bố thấy không yên tâm rồi, suốt ngày đi bên ngoài ấy. Bây giờ bố cứ đi như thế thì có gọi bố về thì bố cũng chẳng ở. Hôm nọ mình cũng cho bố ở nhà 1-2 hôm đấy, là cũng có giữ chân bố được mãi đâu. Thì bây giờ lại lấy thêm một đống tiền của mẹ đi như thế nữa. Bây giờ mẹ con mình chỉ bàn cách để ông về nhà, xong rồi mình dò hỏi xem là cái tiền của giả cho cháu Bảo có phải bố con lấy không. Bây giờ mình chỉ tìm cách để bố về để hỏi chuyện này thôi, chứ không mong gì bố về nhà ở gia đình mình nữa con ạ. Vâng. Bây giờ mà lấy lại được cái số tiền này, không cho bố ở nhà nữa. Cứ để cho bố trắng tay đi thì muốn đi đâu thì đi, nhưng mà bây giờ cũng không yên tâm. Đi rồi thi thoảng ông lại về, ông lại có một đống đi như thế này cũng sợ. Nhưng mà bây giờ con chỉ lo mỗi cái chuyện của anh Bảo kia thôi. Chuyện gì nữa? Bây giờ anh Bảo mà tìm được cái số tiền đấy để trả cho mình, anh đi kiện cả nhà mình, lúc đấy thì nhà mình lại có thêm chuyện. Lúc đấy thì tiền thì không có nữa, xong rồi còn vướng đến pháp luật nữa. Hay là mình làm thế nào khắc phục để bố về hỏi, nếu mà bố nói thật thì hai mẹ con mình cũng cố gắng bao che cho bố, không để cho cậu Bảo biết là bố lấy trộm. Nhưng mà như thế lại dung túng cho bố lần nữa thì lần sau Thế bố lại không càng được làm đâu. láo. Mẹ mà làm như thế bố lại càng lấn tới. Thế thôi, Mình còn cứ biết hỏi như thế rồi còn. cứ hỏi dò, nếu mà bố lấy thật thì kệ, cháu Bảo muốn làm thế nào thì làm thôi. Nếu kiện thì để bố chịu một mình. Mẹ con mình cũng chỉ là người liên lụy thôi, cũng không phải là từ ý định của mẹ con mình thì kệ được. Bố làm chuyện xấu nhiều quá đi tù hay bị phạt như thế nào thì cũng đáng thôi. Mà lúc đấy phạt thì chắc cũng do mình trả thôi, chứ lấy tiền ra mà bố thì lấy tiền ra mà cho người ta. Bây giờ nếu mà bố mắc tội thì mẹ không trả tiền đâu, không nộp phạt đâu, cho người ta lôi đi để cho bố cải tạo vài năm để đáp ứng với cái số tiền phạt thôi. Mẹ không chuộc, không có trách nhiệm bằng tiền đi cho bố đâu. Mà cũng không nói được như thế được, vì cũng liên quan đến mình mà nguyên nhân cũng là do con mà ra mà. Lúc đấy thì con mà không làm như thế thì bố không đi tráo đổi cái kết quả kia, thì lúc đấy thì cũng không có cái chuyện của ngày hôm nay đâu. Mà con ơi, cái ngày đấy con làm cái gì sai với cháu Bảo, hay là con làm cái gì khác mà lại để cho bố đi tráo đổi cái kết quả đấy? Con lúc đấy thì chuyện nó cũng khó nói lắm, bây giờ chuyện qua rồi thì cũng không có cái gì đâu. Như thế là tại con Mà hết tóm à? lại là cái đứa con đấy thì không phải là con của anh Bảo. Cái cục của ai ấy? Sao lúc đấy con không nói thật là không phải của cháu Bảo đi? Thì lúc đấy thì con nói với bố rồi, nhưng mà bố cứ làm thế thì con cũng tưởng là như thế, nên là con mới làm theo bố chứ. Mà tất cả cũng là tại bố thôi chứ. Tại anh Bảo cũng đấy, thích anh Bảo vì lấy con nên là bố cứ làm như thế chứ.
Bố không làm thế thì chắc người này làm gì có cái chuyện như thế này. Mẹ cũng thấy khổ với hai bố con của con quá. Đã biết không phải con của cháu Bảo rồi còn cứ đi ép người ta. Bây giờ là khổ, hai bố con làm như thế, bây giờ con thấy cái khổ nó vào người như thế nào không? Hết chỗ này đến chỗ nọ dồn ép. Nhưng mà cái lúc có kết quả về thì con cũng không ngờ là nó lại như thế. Lúc đấy thì con cứ tưởng là con của anh Bảo thật, nhưng mà con làm Con theo tưởng bố. cái gì? Cái lúc con với kia cậu Bảo kia như thế nào thì con không hiểu à? Con tưởng cái gì? Thôi mẹ không nói nữa. Nói thì càng nói chuyện đã qua rồi mẹ cũng không muốn nhắc. Nhưng mà mẹ không làm, không lấy cái tiền đấy. Phải nói làm sao ấy chứ, bằng ra mẹ mất hết bằng đấy tiền mẹ không chịu đâu. Bây giờ mẹ không đi nước ngoài nữa, mẹ kiếm khi nào mới được bằng đấy vàng hả con? Thì nhà mình nó có việc để làm mà, mình vẫn kiếm được tiền thôi. Làm nhưng mà mẹ mất bằng đấy vàng mẹ thiệt thòi lắm, mẹ không chịu được đâu. Nhưng mà mẹ ơi, bây giờ nếu như mà bố mà lấy cái tiền đấy thật ấy, thì lúc đấy công an mà điều tra ra thì lúc đấy thì cái chuyện này nó cũng chả liên quan đến cả gia đình nhà mình nữa. Hay là mẹ để con bây giờ con đi sang nhà anh Bảo kia, con nói với anh Bảo là không lấy cái số tiền đấy nữa. Mẹ ơi, Không được đâu con ơi. Có kiểu gì thì mẹ cũng lấy vàng về để dành mới được. Chứ làm như thế để bố được đà lần sau bố là cứ cái gì của mẹ ở đâu là bố lấy trộm xong mẹ thì bây con giờ mình mẹ lại có bỏ tiền thì qua. mẹ cất kỹ vào, mẹ đừng có để ở nhà nữa. Bây giờ quan trọng là làm thế nào để anh Bảo không đi kiện gia đình nhà mình nữa. Bây giờ con sợ một cái chỗ đấy thôi. Nếu mà anh Bảo mà kiện thì chắc chắn là mẹ với con cũng phải đi đấy thôi. Cái chuyện nó cũng liên quan đến mình nữa mà. Thì mẹ tính đó con ạ, bây giờ mẹ đang rối lắm, mẹ không biết quyết định cái gì đâu. Rồi tiền mình mất rồi mình vẫn kiếm lại được, còn bây giờ mình dính đến pháp luật ấy. Có Thế khi mình còn không được ra ngoài luôn ấy. mẹ hỏi con thật nhá. Ví dụ mà mẹ con mình chối được tội thì để cho bố đi đi cải tạo thay mẹ con mình, con có thấy sao? Nếu mà như thế thì được, nhưng mà cái chuyện nó lại liên quan đến cả con, nên là chắc chắn là con không thoát được tội rồi. Nghĩ Rồi sao mẹ con nghĩ đến không? con đi, xong rồi mẹ đừng coi như là cái số tiền đấy mẹ giúp con đi. Để sau này con đi kiếm tiền con trả cho mẹ sau cũng được mà. Bây giờ chỉ cần anh Bảo không đi kiện gia đình mình là được rồi. Được không mẹ? Làm như thế thì tốt cho con đấy, nhưng mà ít mẹ nghĩ cũng tức. Mẹ làm bao nhiêu công sức dồn vào đấy, mấy chỉ vàng mẹ dồn vào đấy. Bây giờ vì bố mà mẹ mất như thế thì mẹ cũng tiếc lắm. Thôi để mẹ tính con ạ. Thế bây giờ con nghĩ con đi gặp cậu Bảo luôn bây giờ á, hay như nào? Có dám đi gặp trực tiếp không hay gọi điện? Thì bây giờ mẹ mà đồng ý như thế thì để con đi nói với anh Bảo là mình không lấy cái số tiền đấy nữa. Mà tiền thì cũng đưa cho anh Bảo rồi, bây giờ mất thì cũng là do anh Bảo quyết định thôi. Anh Bảo tìm ra thì người lấy trộm thì lúc đấy là người đấy tự chịu thôi, chứ không liên quan đến mình nữa. Và cái chuyện kiện kia thì qua rồi, mình không lấy tiền đấy nữa thì anh Bảo không trả kiện được mình đâu mà. Chỉ sợ lúc còn đi gặp cháu Bảo kia này, cháu Bảo cũng tiền đằng nào cũng mất rồi, cháu Bảo cũng không được nhận tiền rồi. Sợ lúc đấy cháu Bảo là cũng không tha, vẫn cứ quyết đi tìm cái người để vạch được cái người kẻ trộm đấy. Thì lúc đấy chưa chắc cháu Bảo đã nghe lời con. Thì bây giờ mình có lấy tiền đấy nữa đâu, tiền cũng đưa cho anh Bảo hết rồi còn gì. Thôi thì con mẹ chấp nhận vậy. Mất thì cũng là mất ở nhà anh Bảo chứ không phải mình đi lấy đâu mà. Mẹ bây giờ
Con đi gặp cháu Bảo thì đi, chứ mẹ bây giờ mẹ không dám đến nhà cháu Bảo này, mẹ sợ quá. Hôm qua ở đấy còn cháu Bảo còn nói nọ nói kia suốt cả ngày, xong rồi còn gọi công an về, cả công an cũng xua đuổi mẹ, còn nghĩ cũng thấy tức mà thấy nhục. Bây giờ mẹ không đi nhà cháu Bảo nữa. Bây giờ kệ con muốn làm kiểu gì thì làm á. Con đi gặp cậu Bảo thì gặp, hay là thôi gọi điện cũng được. Chứ đi xuống đấy nếu mà không nhận thì lại mất công cho cháu Bảo lại chửi con. Thì bây giờ cũng để con tính cho con xem thế nào. Nhưng mà mẹ được có đồng ý thật không? Tạm thời bây giờ cũng vì con thì mẹ cũng làm theo con vậy thôi, nhưng mà cũng phải thử thách thôi con ạ. Chưa chắc cậu Bảo đó nghe lời mình như thế đâu. Nếu mà cậu Bảo mà chấp nhận làm như thế thì thôi mẹ đành mất tiền vậy. Chủ yếu là để cho mẹ con mình an toàn, đỡ phải công an lôi mẹ con mình đi là tốt rồi. Nếu mà anh Bảo mà lấy được cái số tiền đấy thì chắc chắn là mình phải đi rồi. Lúc đấy thì chắc cũng phải bị phạt tiền. Thì con cứ thử xem. Nếu mà không ấy thì đành chấp nhận mất tiền vậy. Còn bố như thế nào thì kệ, thì bố khó chịu. Hay con gọi điện đi, đỡ phải đi xuống đấy. Bây giờ tình trạng như hôm qua mẹ đến đấy mẹ thấy sợ lắm. Con gọi điện thôi. Giờ kiểu gì con đến đấy thì người ta cũng bảo là mẹ con như thế này nọ, người ta lại chửi con, lại khổ ra. Để xin đấy con gọi thử xem có được không? Thế thôi. Nhà đấy bây giờ người ta cũng chẳng tôn trọng gì mình, người ta nói cái gì người ta nói, họ cũng nói căng lắm. Giờ mình ít đến cái nhà đấy rồi, bây giờ mẹ cũng thấy sợ nhà đấy lắm rồi. Bây giờ mà đi xuống nhà cậu Bảo mẹ không đi nữa. Hôm qua đấy con biết mẹ ngồi chờ trực ở ngoài cổng ấy, người ta có cho mẹ vào nhà đâu. Chui giúp ở ngoài có cái tấm polo che trên đầu. Sau lúc mưa to về nó còn đổ đè cả vào đầu mẹ kia. Người ta ăn uống người ta cũng không gọi mẹ một câu. Con bảo mẹ lên đây với con, mẹ không lên. Thì mẹ nghĩ là mẹ chờ cố người ta sẽ nghĩ được, người ta sẽ trả tiền cho mẹ đấy. Thì người ta đã mất tiền như thế rồi mẹ còn cố chờ đấy thì người ta cũng chả có tiền để mà trả cho mẹ đâu. Mà người ta cũng quá đáng chứ, không có tiền thì cũng nói một câu tử tế với mẹ cũng được. Đây cứ nói nọ nói kia cho mẹ càng đau khổ. Đèn ngồi đấy cái lán lại đổ vào đầu ấy, xong rồi chui mãi mới được vào nhà. Người ta đi vào một tí người ta lại cả nhà dậy nói ầm ầm. Đấy sao mẹ không về đi còn. Bây giờ mẹ cứ ngồi đấy xong rồi bây giờ mẹ cũng có lấy được tiền đâu. Không biết được, mẹ cứ nghĩ là mẹ chờ như thế thì người ta tôn trọng mẹ, người ta sẽ một là có tiền trả, hai nữa là người ta sẽ nói lại với mẹ những cái gì tốt đẹp. Cuối cùng thì người ta đối xử với mẹ như thế, bây giờ mẹ không bén chân vào cái khu đấy nữa. Nhưng mà cái chuyện này gọi điện chắc con nghĩ không được đâu. Chắc phải đi gặp anh Bảo xong rồi xem anh Bảo nói như thế nào. Bây giờ mình đang gọi, tí nữa mình gọi xong rồi đang nói chuyện anh Bảo lại tắt máy thì mình gọi thì cũng như không. Con cảm thấy có đủ bản lĩnh đến đấy hỏi không? Mẹ bây giờ mẹ thấy không tin tưởng đâu. Hay cứ thử gọi điện không được thì hắn đến. Mà mình có làm gì người ta đâu mà sợ người ta làm gì. Mình chỉ đến để hỏi như thế thôi chứ con đến phá phách gia đình nhà người ta đâu mà. Thôi được rồi. Để tí Con nữa cứ con đi xem. đi thử một lần xem cậu Bảo trả lời như thế nào thì mẹ con mình tính tiếp con ạ. Không con ạ, giờ 7 giờ nó mưa to lắm, mà con không đi nữa. Để hôm nào tạnh mưa hay là nó trời nó ấm ấm rồi con mới đi gặp cậu Bảo. Chứ bây giờ nó đang mưa như thế con đi gặp gió gặp lạnh về mặt con lại lên đầy nữa cho khổ con. Lúc con này con đi nữa nhé.
bao bì rồi. Hôm nào trời nó ấm, thời tiết nó đẹp mới đi, chứ còn này thì mẹ cũng không dám đi luôn. Thế cũng được nữa. Bây giờ mưa quá đi không được. Mưa to này đi ngoài kia mẹ con mình còn đang ốm bệnh tật nữa. Cố gắng giữ cho nó khỏi hẳn đi. Con số là nó lại lên nhiều. Đúng rồi. Và bây giờ mưa này mẹ cũng không về được, con mẹ đi ăn cơm với con ấy. Mẹ đi ăn cơm với con á. Cũng lâu lắm mẹ con mình không ăn cơm với nhau rồi. Mẹ ở đây với con ăn cơm thì nó con lấy mẹ con mình ăn cơm. Thế cũng được, còn thế con đi nấu gì? Mẹ ở đây ăn cơm với con một bữa cũng được. Mẹ con mình cũng lâu lắm không được gần gũi nào. Nấu cái gì thì nấu đi, còn nấu cái gì để mẹ ăn cơm với con một bữa.